Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Thì ngày hôm nay mình với lại Kristen. Hello. Yeah. Schöne Grüße aus Deutschland. Yeah. Prost. Đó là anh ấy sẽ cùng mình là sẽ sử dụng cái bộ dây điện mới mà người Đức ta gửi mình vào năm 2019 đó. Đó, có cái tập video này nè các bạn. Đó. Thì bây giờ mình sẽ sử dụng nó. Đây là sẽ mở ra hết dây này nọ hết, mình sẽ mở dây cũ ra hết và thay cái này lên. Ok, bây giờ mình với lại Kristen sẽ bắt đầu. Wir werden jetzt den ganzen Kabelbau von der Simson vom Hum hier ersetzen, weil die Kabel an diesem Motorrad wirklich komplett marode sind und wir werden jetzt einfach alle Kabel ersetzen. Das heißt, wir bauen den Tank ab, wir bauen die Sitzbank ab, wir machen die ganzen Leuchten frei, das Zündschloss und so weiter. Und danach installieren wir den Kabelbaum. Da sind hoffentlich alle Probleme gelöst. Ich habe heute Morgen versucht, den Blinker hier zu reparieren. Das tat mal nicht. Ja, jetzt ist vorbei, jetzt machen wir es neu. Rồi bây giờ là mình sẽ mở ở phía trên đầu này trước, còn Kristen anh ấy sẽ mở ở phía sau cái đuôi. Rồi sau mình mua mở mấy cái dây này ra, thay hết dây. Bây giờ là mình sẽ lấy cái thay dây mới, lấy hết dây cũ ra rồi các bạn. Mình lại Kristen thay mình cái dây mới này. Còn đóng dây cũ là mình đã để ra phía bên kia hết trơn rồi. Dây cũ. Kristen là đang cầm cái ổ khóa mới. Yeah. Old, new. Yeah. Anh dặn mình là luôn luôn là phải bắt đầu từ khúc giữa. Tại vì ở khúc giữa này là khúc mà quan trọng nhất, có dây dành cho ổ khóa này nọ nằm ở đây các bạn. Thì là do cái này thì là nó to các bạn, cho nên không thể nào mà vô vừa cái lỗ dưới đây á, bạn thấy nè, lỗ zin đây. Cho nên khi mà người ta làm cái này á là để mình luồn ở đây để nó vô đây. Đó. Ok, bây giờ mình với lại Kristen sẽ xử lý đến phần đuôi, bao gồm đèn hậu với lại hai cái xi nhan phía sau. Ok, khúc này mình với lại Kristen chuyển lên xử lý phần điện ở phía trên đầu. Kristen có chia sẻ với mình á, là khi mà đi đường điện cho xe máy á, là phần phía trên đầu là nên đi men theo phía bên tay phải, còn phần phía đuôi thì nên đi đường điện men theo phía bên tay trái, giống lúc nãy các bạn thấy đó. Rồi, ok, thì các bạn thấy là dây điện ở phía trên này là cũng đã được người ta bấm sẵn hết rồi. Đó, bấm dắt này nọ hết. Thì đây là có dây cho đồng hồ tua nè, dây đồng hồ Contourmet, dây điện cho đồng hồ Contourmet. Đó, rồi dây điện cho stop tay. Đó, rồi dây điện để nối vào trong đèn chính luôn, đèn pha cos nọ, nói hết. Rồi cũng như là họ đã làm sẵn cái ruột của cái cùm luôn rồi. Ở đây là mô pin, nhưng mà mô pin này thì là mình không có sử dụng cái mô pin cũ nữa, mô pin cũ để nó không sử dụng nữa, cho nên là này bỏ qua một bên. Mà mô pin của Vep thì đã nằm trong đây rồi, đi mưa là không có sợ luôn. Rồi đúng một cái dây mát thôi. Đó, đúng một cái dây mát sườn bắt vô đây. All time clean a little bit the contacts. Yeah, because sometimes it's not connect the electric. Yeah. Anh dặn thỉnh thoảng là nên dùng giấy nhám để mà vệ sinh mấy cái đầu dắt nè, chứ để nhiều khi nó bị oxy hóa là sẽ dẫn điện chập chờn lắm. Rồi bây giờ thì Kristen sẽ tiến hành là kết nối dây điện cho đầu đèn chính nè. Đó.
dây cốt nè. Thì là do dây cái dắt còn mới cho nên là gài vô nó hơi cứng nha các bạn. Tiếp đến là dây pha này, dây màu trắng. Rồi gài vô. Rồi chúng ta sẽ gài tiếp dây màu nâu là dây mát. Mát ở đây là mát bắt dầu sườn, dành cho những anh em nào mà kết nối dây theo kiểu truyền thống nha, từng dây đó. Rồi còn lại một dây màu nâu và một dây màu xanh dương là dành cho đèn sương mù nha. Ok, thì hiện tại là mình với Kitson đã coi như là căn bản là đèn đóm còi này nọ là đã hoạt động rồi. Bạn thấy nè, đây là cái xi nhan này nọ xong hết rồi nè. Thì đây là mình phải thay là 4 bóng xi nhan này là 4 bóng xi nhan mới nhưng mà là hàng Trung Quốc. Còn đây là 4 bóng zin nè, nhưng mà đáng tiếc là nó bị reset này nọ hết rồi. Thì giờ Kitson khuyên mình là thôi thay luôn thành 4 bóng mới luôn đi cho nó ổn định, chứ cái này là mình cũng hay bị trường hợp là nó chập chờn với lại đứt bóng xi nhan hoài nên thôi thay mới luôn. Rồi, đèn có luôn rồi, đây ở phía trước nè, đây cũng đã có hết rồi, có đèn sương mù luôn rồi, xi nhan rồi. Chris cũng làm cho mình là đầy đủ đèn đây luôn. Đây để ống test. Ok, you can test it. Light? Yeah, the fog light Is on? It's on. Yeah, nice. Yeah, đó đèn sương mù. Ok, please test. Yeah, nice. Đó, đủ luôn. And the whole. Đó, yeah, nice. Đó, đầy đủ luôn rồi. Ok, bây giờ thì mình với Kitson sẽ lắp đặt hoàn thiện và mình sẽ quay cái chỗ ổ khóa này là quan trọng nhất để cho Kitson sẽ mở ra và chỉ là cái dây nào vô số mấy này nọ để sau này các bạn mình có làm như zin á thì sẽ dễ hơn. Rồi thì bây giờ là Chris sẽ chỉ cho các bạn là những cái dây này và tác dụng của những dây này nó sẽ như thế nào và vị trí của nó. Okay, Chris. Okay, we have here on the connection 30. Yeah. This is the battery. Số 30 sẽ là dây dành cho bình ác quy, dây dương của ác quy đó. Green, red. Yeah. Then connection 86 is blue, black. This is the fog light. Dây xanh dương đen là số 86 là cho cái đèn sương mù. Ok. Then we have here the horn. This is 1551 and plus. Black. Ok, có cái dây đen vàng này sẽ là dây dành cho còi hay gọi là kèn, là sẽ là số 10, 15 với lại 51. Đó thì nó sẽ có một cái dây đen. Dây này thì nó sẽ đi qua vô cái cục chớp xi nhan luôn. Yeah, this comes from the battery or from the rectifier. Yeah. Then we have here, this is the kill signal number 2. This is blue, brown and white. Số 2 á, thì số 2. Đây, số 2. Đó, số 2 này sẽ là dây này trắng nâu là dây mà vô IC và vô mobile luôn. 58, this is the light for the tacho. Số 58 nè. 58 thì có dây xám đỏ sẽ là vô cái đèn trên đồng hồ tua. Well, this is brown. This is number 31. This is ground. This goes to the chassis. Số 31. Số 31 dây màu nâu là sẽ vô mát sườn. Đó. Then we have here the green. This is a special color. Usually it's white. It goes to the light switch here. Rồi dây in the middle. Dây màu xanh lá cây nè là số is 56 right. Green. Sorry, this is 56, yes. Yeah. Dây màu xanh lá cây là số 56 là sẽ đi là dây đèn đó, nó lên đèn trước đó. Also the blue one. This is for the flashing light.
Dây màu xanh, đúng rồi, cũng for this button. qua là dây passing đó. Ok. Then we have this interconnection between 57 and 57A. Rồi có một cái dây này mà mình lấy theo cái màu nó ở ngoài là từ 57 nè qua bên 57A. Here 59, this is this one. The black one here. Yeah. Có cái dây màu đen này là dây đen trắng nè, là số 59. Yeah. And interconnection from the vape goes to the start point. Here. This is the start point. Here we have the light for the front, for the back. You can use the generator. This comes from the generator. Cái khúc giữa này là có dây đèn nè. Đó. Dây đèn này là dây đèn stop nè. Rồi đèn trước, đèn sau này nọ là vô khúc giữa này hết. Đó. Rồi. Okay. That's all. That's all. We are all around the circle. Rồi đó, nó chỉ là những dây vậy thôi. Thì mình có chỉ cho các bạn xem một cái sơ đồ của những cái dây đó nối bên trong để bạn dễ hình dung hơn. Ok. Yeah, thank you. You're welcome. Yeah. This is a special. You have a number plate lighting on this one. Yeah, Christian showed me that's very nice. Because I saw your is broken and has a number for the German. Yeah, thank you very much. Yeah, thank you very much. And this, you said that's from This is from Andreas. Yes. Andreas, so I just want to say thank you for you, Andreas. Yeah, greeting from Simpson Sài Gòn. Yeah. Ok, như vậy là mình với lại Kristen đã hoàn thành xong việc đi lại đường điện cho chiếc xe Simpson S51 của mình rồi nha các bạn. Thì bây giờ là mình sẽ đổ xăng vào, tại vì là không còn một giọt xăng nào luôn các bạn. Thì Kristen đang giúp mình là pha xăng nhớt. Thì mình mới vừa mua 3 lít xăng nè. Đó, pha xăng nhớt đúng tỷ lệ, nhớt mới luôn, xăng mới luôn. Wow, it has the red color. It has the smell, right? If you will leave the motor a little bit, you will smell it. Yeah. Yeah. What you smell is the ester core. Yeah. And about 3 liter. 3 liter, 75 milliliters. 75 milliliters. Yeah. Now this is 1 to 50. Yeah. Nice. Yeah, nice. Yeah, ready, go. Yeah. Very nice. Can you listen? The oil? Yeah, it smell. Yeah, it has the smell. Yeah. Totally different. Yeah. Here the oil. Your motor runs completely different. Yes. Very nice. Yeah. Wow, cool. Nice. And the red. Yes. Nice, my friend. The machine sounds absolutely different now. Yeah. Okay, ready? Go. Yeah, very nice. Yeah.
Cuối ngày mình và vợ mình mời Chris đi ăn bánh xèo. Hey, hello Chris. Hello. Yeah. Hello. Ăn bánh xèo. Yeah. Ok, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Bye.